Vậy machine learning là gì? Trong video này bạn sẽ học định nghĩa về nó và cũng có cái nhìn tổng quan về khi nào bạn có thể muốn áp dụng nó. Hãy cùng xem qua nhé. Đây là định nghĩa về học máy được cho là của tác giả Samuel. Ông đã định nghĩa machine learning là nghiên cứu cung cấp cho máy tính khả năng học mà không cần được lập trình một cách rõ ràng. Sự nổi bật của Samuel bắt nguồn từ việc vào những năm 1950, ông đã viết chương trình chơi cờ Checkers. Và điều đáng kinh ngạc về chương trình này là chính Arthur Samuel cũng không phải là một người chơi cờ Checkers giỏi. Điều ông đã làm là lập trình cho máy tính chơi có thể hàng chục ngàn ván cờ với chính nó, và bằng cách quan sát các vị trí trên bàn cờ thường dẫn đến chiến thắng hoặc thất bại. Chương trình chơi cờ Checkers đã học được theo thời gian đâu là vị trí tốt hay xấu. Bằng cách cố gắng đạt được các vị trí tốt và tránh các vị trí xấu, chương trình của ông dần dần cải thiện khả năng chơi cờ của mình. Bởi vì máy tính có đủ kiên nhẫn để chơi hàng chục ngàn ván cờ với chính nó đã có được rất nhiều kinh nghiệm chơi cờ Checkers đến mức cuối cùng nó trở thành một người chơi cờ Checkers giỏi hơn chính Arthur Samuel. Trong suốt các video này, ngoài việc tôi cố gắng trình bày về các nội dung, thỉnh thoảng tôi sẽ hỏi bạn một số câu hỏi để giúp đảm bảo rằng bạn hiểu rõ nội dung. Dưới đây là một câu hỏi về điều gì sẽ xảy ra nếu máy tính chỉ chơi ít trò chơi hơn. Hãy xem xét và chọn đáp án mà bạn nghĩ là tốt hơn. Cảm ơn bạn đã xem qua câu đố. Và nếu bạn đã chọn đáp án này sẽ làm kết quả tệ hơn, thì bạn đã chọn đúng. Nói chung, càng cho thuật toán học tập nhiều cơ hội để học, thì nó sẽ hoạt động càng tốt. Nếu bạn không chọn đúng đáp án ngay từ lần đầu, điều đó hoàn toàn bình thường. Phải để kiểm tra xem bạn có thể trả lời tất cả chính xác ngay lần đầu tiên hay không, mà là để giúp bạn luyện tập các khái niệm mà bạn đang học. Định nghĩa của Arthur Samuel được xem là khá chính thức, nhưng trong 2 video tiếp theo, chúng ta sẽ cùng nhau đi sâu hơn vào một trong những loại thuật toán machine learning chính. Trong lớp học này, bạn sẽ học về nhiều thuật toán học tập khác nhau. 2 loại chính của machine learning là supervised learning và unsupervised learning. Chúng tôi sẽ định nghĩa rõ hơn các thuật ngữ này trong vài video tiếp theo. Trong 2 loại này, supervised learning là loại machine learning được sử dụng nhiều nhất trong các ứng dụng thực tế và đã chứng kiến sự phát triển và đổi mới nhanh chóng nhất. Trong loạt bài này, bao gồm tổng cộng 3 khóa học. 2 khóa học đầu tiên sẽ tập trung vào supervised learning và khóa học thứ 3 sẽ tập trung vào unsupervised learning, hệ thống gợi ý, recommender systems và reinforcement learning. Cho đến nay, các loại thuật toán học tập được sử dụng nhiều nhất là supervised learning, unsupervised learning và hệ thống gợi ý. Một điều khác mà chúng ta sẽ dành nhiều thời gian trong loạt bài này là những lời khuyên thực tiễn về việc áp dụng các thuật toán học tập. Đây là điều mà tôi rất chú trọng. Dạy về các thuật toán học tập giống như việc trao cho ai đó một bộ công cụ. Và điều quan trọng không kém, thậm chí còn quan trọng hơn, là đảm bảo bạn biết cách biết đấy. Nếu ai đó đưa cho bạn một cái búa hoặc một thiết bị hiện đại và nói rằng chúc may mắn, giờ bạn đã có tất cả các công cụ cần thiết để xây dựng một ngôi nhà 3 tầng, thì điều đó không thực sự hiệu quả. Và điều tương tự cũng áp dụng trong machine learning. Đảm bảo bạn biết cách áp dụng các công cụ của machine learning một cách hiệu quả cũng quan trọng không kém. Vì vậy, trong khóa học này, bạn sẽ nhận được cả công cụ lẫn kỹ năng để áp dụng chúng một cách hiệu quả. Tôi thường xuyên thăm bạn bè và các nhóm tại một số công ty công nghệ hàng đầu, và ngay cả ngày nay có kinh nghiệm áp dụng các thuật toán học tập vào một số vấn đề. Nhưng đôi khi họ đã làm việc suốt 6 tháng mà không có nhiều thành công. Khi tôi nhìn vào những gì họ đang làm, đôi khi tôi cảm thấy rằng tôi có thể đã nói với họ 6 tháng trước rằng cách tiếp cận hiện tại sẽ không hiệu quả. Sử dụng các công cụ này sẽ mang lại cho họ cơ hội thành công cao hơn nhiều. Vì vậy, trong khóa học này, một trong những điều khá độc đáo mà bạn sẽ học được là bạn sẽ học được rất nhiều về các phương pháp thực tiễn tốt nhất để thực sự phát triển một hệ thống machine learning có giá trị thực tiễn. Bằng cách này, bạn sẽ ít hướng như một trong những nhóm đã mất 6 tháng đi sai hướng. Trong khóa học này, bạn sẽ có cái nhìn sâu sắc về cách mà những kỹ sư machine learning giỏi nhất xây dựng hệ thống, và
Tôi hy vọng bạn sẽ hoàn thành khóa học này với tư cách là một trong số rất ít người trong thế giới ngày nay biết cách thiết kế và xây dựng các hệ thống machine learning nghiêm túc. Vậy đó là machine learning. Trong video tiếp theo chúng ta sẽ xem xét kỹ hơn về supervised learning và unsupervised learning là gì. Bạn cũng sẽ học về khi nào bạn có thể muốn sử dụng từng loại trong số chúng.